ở đâu ra cả hai tìm múa công nghệ đấy từ lúc nào nhỉ? Thực tế nào? vào dễ mà chỉ cần lấy cây để vào xong Dây đây. Dây này đúng không? chía này Cửa. Diễm mắt tệ. Diễm mắt tệ xú xí. Diễm mắt tệ. Cửa. Chào bố. Bởi vì tôi là cực. À, con sẽ là vợ bố. Giữa. bố khoan cố như
nó cứ chọc cái thằng. Ôi để con kéo hộ bố. Đấy con kéo cây này. Con đang chơi nhá. Cái này nó bị trùng. Đấy, lấy cái dạy em buộc một cái. Con biết buộc. Ở đây buộc chặt vào. Còn cầm cao không? Con cái thằng giáp đó tí nào này. Có cái kéo không? Phải bắt lại. Trên cây cao xuống. Zip mạnh mà. Đâu rồi bố ơi? Đi đây. Đây.
là vẫn có. Cơm chín chua hả? Nhưng mà lên còn ăn nữa. Rau nó rất là nóng. Cái gì đây bố? Làm gì bố ơi? Chan nước rồi bạn uống nhé. Chúc Hương cảm ơn nước mà. Tôi đây. Tạ ra lỡ rồi. Đấy nó phần vào được. Đi qua đây. Ăn nhạt áo đi. Có thể ướp đôi ra thì cũng được. Từ từ vào. Bác sĩ hội dạ dày. Đâu rồi? Lên chạy mượn cái xà beng. Hải một cây hả? Không. Gì? Burger ma. Không.
hơi lâu. Cắt đấy mày chẳng bảo ý. Thả đâu ơi, thả đâu. Thả đâu ơi, thả đâu ơi. Ôi, thì ta lại bị quỷ. Họ phải đi vào đây. Tóc to cuối cùng. Cho con. Đấy. Đá bóng. Hết rồi. Trong lúc góc đây. Đá bóng. Messi. Một cú là bằng. Bằng đi. Ok. Lên lúc. Chị chó. Thế này lúc sợ chị chó. À, con cũng rộng ra. Ôi mọi người, rộng ra đây. Diện tích hình vuông có cạnh 9 cm. Vuông là 9 x 9 bằng 81 cm. Đúng rồi, đâu? Bài nào? Đây, Bài này học chưa? chưa? Phần mày nữa. Tính diện tích hình vuông có cạnh là 9 cm. Dễ. Cái này dễ học lâu rồi. Diện tích hình vuông là 9 x 9 bằng 81 cm. Đất. Cm vuông. Tính diện tích mà. Đúng rồi, cm vuông. Ừ. Một hình chữ nhật có chiều rộng 6 cm, chiều dài gấp đôi chiều rộng. Tính diện tích hình chữ nhật đó. Bây giờ làm nào? Làm đầy đủ bài này nào. Chiều dài số cm. Chiều dài hình chữ nhật phải ghi đầy đủ ra, đúng không? Chiều dài hình chữ nhật Có số cm là có số cm là đúng rồi. gấp đôi là lên 2 cơ mà. Đúng. Thì ghi 6 x 2. Đúng.
Không được, sao lại cm vuông? Đấy là chiều dài cái nhật mà gấp đôi, chỉ là cm thôi chứ đấy không phải diện tích đâu, đúng không? Thế nên bây giờ chiều dài biết chưa? Rồi. Bao nhiêu cm? Chiều dài 12 cm. Chiều rộng mấy? Chiều rộng 6. Thế bây giờ tính diện tích làm nào? Tính diện tích là Ghi lời giải xong ghi. diện tích là diện tích hình chữ nhật là Đúng rồi, ghi luôn. diện tích Cái này cứ nhẹ, đừng tìm mạnh. hình vuông mới là 6 x 6. 2 x 1. 6 x 1 6 x 1 là 7. 72 cm vuông. Đúng rồi. Đọc số. Xong. Thì nên cho đi đá bóng. Mưa này đá bóng cái gì? Trời đã có mưa rồi. Một võ đài hình vuông có chu vi 36 cm. Tính diện tích của võ đài đó. Muốn tính chu vi hình vuông ta lấy một cạnh nhân với 4. Lấy 36 nhân 4. Thế đây là chu vi của cái hình vuông đó rồi, nó là 36 rồi. Thế còn nhân lên thì nó gấp bao nhiêu lần? Bây giờ mình phải tìm ra một cạnh của hình vuông thì mình mới tính diện tích được. Hiểu chưa? Chu vi của cái hình vuông ở trên võ đài đó nó là 36 cm rồi. Tức là 4 cạnh của nó là 36 cm rồi. Thế mình chỉ làm, mình còn phải thuộc công thức là muốn tính chu vi hình vuông ta lấy một cạnh nhân với 4. Thế thì đây cả cái chu vi hình vuông rồi, người ta nhân thì mình phải làm thế nào? Người ta nhân thì mình phải chia thì mình mới tìm ra một cạnh của hình vuông chứ, đúng không? Đây là cả cái chu vi hình vuông nó có 36 cm. Đấy, thế bây giờ mình muốn tìm ra một cạnh của nó thì mình phải lấy 36 chia 4. Ngáp ngủ cái gì? Muốn tính chu vi hình vuông ta lấy một cạnh nhân với 4 thì đây cả cái chu vi hình vuông nó là 36 rồi, mình nó nhân thì mình phải chia 4 thì nó mới ra một cạnh, hiểu chưa? Chia 4 cạnh thì nó sẽ ra một cạnh, là ra một cạnh của hình vuông. Thế bây giờ mình phải ghi là bài giải là một cạnh của hình vuông là, hiểu chưa? Để mình tìm ra một cạnh mình mới tính ra diện tích được. Ghi đi cho nó nhớ. Người ta bảo là tính diện tích của võ đài đó, biệt tính diện tích thôi, nhưng mà người ta chưa cho biết diện tích, chưa cho biết cạnh thì nhá, thì cho biết chu vi của cái hình vuông đó. Khi biết chu vi thì mình sẽ tính được ra cạnh. Diện tích. Con hiểu chưa? Người ta cho biết tivi mà mình chu vi của cái hình vuông đó là 36 cm, nhưng mình sẽ tính ra cạnh. Tính ra cạnh bằng cách nào? Bố vừa giải cho con đấy. Chu vi bố mẹ nói là tivi. Nói nhầm. Thế bây giờ ghi như nào? Bố mà bảo bây giờ có biết ghi không? Ghi là diện tích. Lại ghi là diện tích. Bây giờ mình phải tìm ra cạnh của hình vuông đó đã thì ghi thế nào? Thế mình phải tính diện tích nhưng mình chưa biết cạnh nó là bao nhiêu cm thì làm sao tính được? Đúng không? Bây giờ chỉ cho biết chu vi thôi, bây giờ mình phải tìm ra cạnh của nó là bao nhiêu cm chứ. Số cạnh. Không phải là số cạnh. Bây giờ tìm ra cạnh của hình vuông. Một cạnh của hình vuông. Hình vuông thì nó có 4 cạnh bằng nhau, bây giờ mình tìm ra thì 4 cạnh đó là nó là bao nhiêu cm? Mỗi một cạnh là bao nhiêu cm? Số cạnh hình vuông có số cm là. Con chỉ cần ghi cạnh của hình vuông có số cm là, nhưng mà số cạnh làm gì phải ghi số cạnh nữa. Đây là hình vuông đây này. Thế mình muốn tìm một cái cạnh này ra thì mình chỉ cần ghi là cạnh của hình vuông có số cm là thế thôi. Chắc là nhân nhỉ. Cả cái chu vi hình vuông nó có 36 cm, nên bây giờ mình tìm ra cạnh thì nó lại nhân lên nó nhiều thế. Đây là một hình vuông như này nhá. Không hiểu gì giảng thế không hiểu.
đây là một hình vuông thì nó có 4 cạnh, hiểu chưa? Cái chu vi của nó là 4, gồm 4 cái cạnh này thì nó là 36 cm. 36 cm. Thế thì mình phải tìm ra một cạnh của nó là bao nhiêu cm thì sao lại nhân với 4 được? Đây là mình tìm ra cạnh của hình vuông, phải không? Muốn tính chu vi hình vuông ta lấy một cạnh nhân với 4. Nhưng đây mình không phải tính chu vi hình vuông nữa. Đây không phải là tính chu vi hình vuông, bởi vì hình vuông này nó là 36 cm rồi. Mình đang tìm ra một cạnh của nó là bao nhiêu cm, hiểu chưa? Chứ đây không phải tính chu vi hình vuông đâu. Mình đang tìm một cạnh của cái hình vuông này mà, đúng không? 36 cộng. Không phải cộng. Muốn tính chu vi hình vuông ta lấy một cạnh nhân với 4. Ta lấy độ dài của một cạnh nhân với 4. Thế thì nhân với 4, ví dụ đây độ dài của một cạnh này nhân với 4 nó bằng 36. Thế thì muốn tìm ra một cạnh thì mình lại lấy 36 chia cho 4 thế thôi, nó nhân thì mình chia. Hiểu chưa? Đây nhá, mỗi một cạnh này nó là 9 cm chẳng hạn này. Đấy. Thế muốn đây, một cái hình vuông này nó có cạnh là 9 cm. Muốn tính chu vi hình vuông ta lấy cái gì nhân cái gì? Chu vi hình vuông ta lấy độ dài một cạnh nhân với 4. Đúng rồi, thế đây ví dụ đây một cái hình vuông này. Bố vẽ đây, cạnh của nó là 9 cm đây. Thế bây giờ lấy cái gì nhân cái gì? 9 nhân 4. Đúng rồi. 9 nhân 4 bằng bao nhiêu? 9 nhân 4 bằng mấy thôi? 9 nhân 4 bằng 36. Đúng rồi, bằng 36 cm. Thế 36 cm này. Thế bây giờ mình tìm một cái cạnh của hình vuông này thì làm thế nào? Lấy 36 chia 4 thì nó ra một cạnh 9 cm đấy. Đây là 9 nhân 4 là 36 rồi. Tức là chu vi của cái hình vuông này là 36 rồi. Bây giờ mình tìm ra một cạnh của hình vuông này thì mình lấy 36 chia 4 bằng 9, đây. Thế là ra một cạnh rồi. Thế là đã được một cạnh rồi, đây này. Cạnh của hình vuông có số cm là, tức là cạnh của cái hình vuông này mình đang tìm này. Hiểu chưa? Thế thì bây giờ lấy cái gì? Lấy 36 làm nào? Vừa giải này. 36 chia cho 4. Thế 36 chia 4 bằng mấy? 36 chia 4 9. Bằng 9 gì? Muốn tính diện tích hình vuông ta làm thế nào? Ta lấy một diện tích hình vuông, ta lấy độ dài nhân với độ dài một cạnh nhân với 9 đó. Đấy, thế thôi. Thì lấy 9 nhân 9. Đúng rồi, mình đã tìm ra một cạnh của hình vuông là 9 rồi, hiểu chưa? Thì mình lấy 9 nhân 9 bằng 81 thôi. Thế bây giờ viết lời giải như thế nào? Diện tích hình vuông là Đây người ta ghi là tính diện tích của võ đài đó, thì con ghi là diện tích của võ đài đó là, hiểu chưa? Đây người ta hỏi đây này. Tính diện tích của võ đài đó thì mình ghi là diện tích của võ đài đó là, hiểu chưa? Võ đài chính là hình vuông, đây nó ghi là một võ đài có hình vuông. Cái võ đài nó có hình vuông này. Đây bây giờ con ghi là diện tích của võ đài đó là, ghi đi. Thế đã hiểu chưa? Hay chưa hiểu lắm? Hiểu rồi cái gì? Bố làm cho một con đi. Hả? Bố làm cho một con đi. Làm cho một con khác cái gì? Bố làm một con khác. Thế bài này là làm hiểu rồi cái gì? Hiểu Hiểu thôi. Thế bố viết cho một bài khác nhá. Được. Tự làm nhá. Được, con tự làm, không cần chỉ một tí nào. Một thửa ruộng. Tự làm thôi. Viết sao cả con nhá. Đây này, cái bài này là bài hôm nọ này. Đây cái bài hôm nay cô bảo đây. Cái bài này chưa học. Không, bài này chưa học đúng không?
mai đi học này. Thì cái này Yeah, xong rồi. Chưa. đấy đúng rồi, hết rồi đấy, thế thôi có gì đâu. Ủa? Hả? Bố làm gì vậy? Dọn luôn sẵn, dọn đương ấy, đoạn làm cái chuồng gà ra đây. Ô, bố làm 2 cái chuồng gà. Chuồng gà kia nó hỏng hết rồi, rột hết. Lúc nào có tiền thì làm thêm chuồng lợn này, làm thêm phòng ngủ cho chị này. Rồi làm lan can này, bây giờ thì chưa làm được, chưa có tiền. Thế làm phòng cho con nữa. Làm cho mỗi người một phòng. Vâng. Nhưng mà phải bình tĩnh, giờ chưa thể làm được ngay. Ơi, tí con ở nhà cắm cơm tí, chị Linh đi học về, hai chị em ăn cơm nhá, bố đi ra ngoài có chút việc nhá. Trưa bố không ăn cơm ở nhà đâu, hai chị em ăn cơm nhá. Hai con đi đá bóng một tí. Mưa này đã